bệnh bằng điều chỉnh năng lượng sinh học. Chữa bệnh bằng điều chỉnh năng lượng sinh học. Ông nói đi ha, chừng nào đó. Ở đây con cầm. Quay. Liệu đang chữa cháu phương pháp nào đấy? Đây, chữa bằng phương pháp năng lượng sinh học. Năng lượng sinh học ở cái tay. Gọi là y học năng lượng á. Thanh máu hả? Cái này là thanh máu nè. Thanh máu. Cái này là thanh máu là lọc từ máu cho nó tươi tốt rồi nè. Có như tôi mới vừa chữa xong cho cái cháu bé đây là cái ca đặc biệt. Cháu tên là Cao Đăng Khoa. Cao Đăng Khoa hả? Bao nhiêu tháng? 20 tháng. Cao Đăng Khoa này 20 tháng. 20 tháng nha. Cháu này có cái bệnh đặc biệt như thế này, nó gọi là viêm da dị ứng toàn thân. Rồi mà trước đây cháu đã chữa qua 3 bệnh viện rồi. Là thứ nhất là bệnh viện là Nhi Đồng 1, thứ hai là bệnh viện Gia Liễu, thứ ba là bệnh viện Việt Pháp. Nhưng mà không kết quả, mình không chuyển biết. Là bệnh càng lúc càng nặng ra thêm. Rồi đây tôi cũng mới vừa rửa hình cháu mang về đây. Đây cho anh xem đây. Hay quá ha. Đây cái hình cháu đây là cái cháu hình mới mang là tôi ngày đầu tiên là ngày cháu bé Khoa hả? Cháu bé Khoa tên là Cao Đăng Khoa. Cao Đăng Khoa. Đây, cháu Khoa được mang tới tôi đây là ngày đầu tiên là ngày 30 tháng 5. Trong cái tình trạng toàn thân cháu nó lở lói. Coi như nó viêm loét lở lói toàn thân đó. Đây là chụp cái hình ngày 30 tháng 5 đấy. Đây, phía trước ngực cháu, còn đây là phía trước bụng cháu. Đây là phía trước ngực. Trước bụng đâu để là anh trước bụng. Đây là anh trước bụng cháu đây. Đây. Trước bụng này hả? Đây rồi. Đây là bố cháu này hả? Đây là bố cháu, hình đây bố cháu. Đó. Cháu trong cái tình trạng toàn thân bị lở lói hết trơn mà. Rồi. Tiếp theo đây là hình ảnh phía sau lưng. Đây là nó phía sau lưng. Sau lưng này hả? Chủ ngày 30 năm đây. Lở loét toàn thân luôn. Toàn thân bị lở lói hết. Mép mà nó viêm da nặng luôn mà, viêm sâu vô trong nội bì da luôn mà. Tiếp cận nha. Rồi đây tiếp tục cái chân của cháu đây. Thì cũng lở lói theo tôi ở trơn rồi. Tiếp. Rồi tiếp tục. Đây là về cái phần dưới gần bộ phận sinh dục của cháu đây. Đây có cả bố cháu luôn đấy hả? Có cả bố cháu luôn. Đây, phía dưới gần bộ phận sinh dục của cháu cũng bị lở lói hết trơn. Đưa tiếp. Rồi đây là sau khi cháu được chữa bằng năng lượng sinh học 3 ngày sau thì mấy chỗ lở lói bắt đầu nó khô hẳn này. 3 ngày sau. 3 ngày sau khi được chỉnh bằng năng lượng sinh học thì những chỗ lở lói nó khô hẳn hết, da khô hẳn hết. Có chuyển biến tức là nó có chuyển biến tốt đó. Bệnh nó bắt đầu nó lui đấy. Đến ngày thứ mấy thì khỏi hẳn. Rồi đây bắt đầu tới ngày thứ 10. Tới ngày thứ 10 đây là nó đi khỏi hẳn, toàn thân được khôi phục trở lại bình thường. Sau khi được chỉnh 10 ngày toàn thân cháu khôi phục trở lại bình thường hết. Đây là sau 10 ngày được chỉnh 10 ngày. 10 ngày toàn thì thân cháu cháu được khôi phục ra, hoàn toàn bình phục hết trơn. Toàn thân da dẻ bắt đầu tươi tốt lại hết. Không còn cái dấu hiệu gì của bệnh tật hết. Ảnh phía trước đây khỏi đây. Phía trước khỏi rồi toàn thân. Xưa đưa ảnh sau lưng không? Đây ảnh sau lưng đây. Đây là ảnh sau lưng này. Này phía đây là phía sau lưng. Giờ phía trước phía sau toàn thân đều tươi tốt lại hết rồi. Mẹ cháu đó hả? Mẹ cháu đó. Sau 10 ngày hết luôn hả? Sau 10 ngày hết trơn luôn rồi đó. Cảm ơn anh. Rồi bây giờ hoàn toàn cơ thể khỏe mạnh. Bác xin hỏi Cao Văn Quảng là sau khi mà cháu con nên là Cao gì? Cao Văn Quảng, Cao Đăng Khoa. Cao Văn Khoa. Đăng Khoa là 20 tháng phải không? Dạ. Mà đến bệnh viện ở Đồng Nai không xác định được bệnh. Bệnh viện Việt Pháp thì nó xác định là không có thuốc chữa. Mà qua với bác sĩ Hiền ở Đồng Nai giới thiệu đến đây chữa thấy khỏi. Trong 3 ngày này có chuyển biến và 10 ngày thì khỏi hẳn rồi. Về cháu suy nghĩ thế nào? Trong quá trình mà điều trị và chữa bệnh cho con cháu thì đi cất rất là nhiều nơi trên khu vực miền Nam, mấy bệnh viện lớn và những đông y giỏi nhưng mà cũng thấy không bớt. Thì khi mà biết được bác sĩ Hiền ở Đồng Nai giới thiệu qua thầy dược sĩ Liệu ở trên Sài Gòn này thì Trần Huy Liệu. Dạ, Trần Huy Liệu, thầy Trần Huy Liệu thì vợ chồng con thu xếp cho cháu lên trên chỗ bác để xem bệnh tình của cháu. Thì qua những thời gian ngày đầu tiên thì bác chữa và vợ chồng con rất ký ở trên này để cho bác chữa luôn. Đến hôm nay là được trên 10 ngày. Thì con cảm thấy là cái phương pháp chữa bằng ứng dụng năng lượng sinh học này rất là tuyệt vời. Và từ trước đến giờ thì ít người nào nghe đến. Nhưng mà khi mà nghe đến thì con thấy rất là tuyệt vời.
với cái năng lượng sinh học để mà chữa bệnh cho bệnh nhân. Thì như con của con thì ở các bệnh viện lớn đó, thì người ta không tìm ra bệnh, không có đủ cái cơ sở để tìm ra bệnh, và cũng không xác định được cái bệnh là nguyên nhân từ đâu mà nó gây ra. Thì qua bác sĩ điều trị trong một thời gian ngắn thì bệnh của cháu tiến triển rất là nhiều, và đến nay hầu như là khỏi 100%. Thì con rất là cảm kích, không biết sao mà cái bệnh này nó cái phương pháp chữa này nó lại tuyệt vời đến như thế. Thì hôm nay gặp được các bác đây thì con cũng rất là mong muốn làm sao ngành y học Việt Nam chúng ta có thêm cái ngành ứng dụng về năng lượng sinh học này nữa, công nhận và làm sao để phát triển nghiên cứu thành một cái viện nghiên cứu để khai thác khả năng tiềm ẩn, để mà lấy cái hay nhất của cuộc sống để chữa bệnh cho mọi người. Thì một cái điều nữa là con tới với bác sĩ ở đây thì con nghĩ cũng là một cái nhân duyên, tại vì đi rất là nhiều nơi rồi mà không hết, mà chỉ là một lời giới thiệu thì con đã tới đây và bác đã chữa hết, thì con nghĩ đây là một cái nhân duyên của ơn trên, cũng soi sáng cho bác và cho vợ chồng con đưa cháu tới đây để chữa bệnh nó kịp thời, tại vì lúc đấy cũng đang chuyển một tai đoạn khoa rất là nguy kịch. Nên tức là nói tốt lại là bác sĩ đã chạy rồi, bệnh viện chạy rồi, phải không? Không có thuốc chữa mà đến đây là chữa khỏi. Cháu thấy đấy là cái chuyện tuyệt vời, phải không? Đấy là cái điều kỳ lạ, phải không? Mà cháu như vậy chú hỏi là cái điều kỳ lạ, cháu thấy như vậy là cháu thấy là bây giờ kể ra thì không khó người tin, đúng không? Mà cháu là người thật việc thật, con cháu ấy. Như vậy cháu thấy vấn đề này, ý chú hỏi là cháu nghĩ vấn đề đó cháu suy nghĩ thế nào? Cháu suy nghĩ đây cũng là một cái nhân duyên, cái ơn trên. Ơn trên. Ban cái cách riêng với vợ chồng con, và có được bác đây chữa giúp cho cháu khỏi bệnh, con cũng rất là mừng. Được rồi, cháu nói là chứ ơn trên đây, bởi vì cháu là một người dân bình thường mà thấy cái điều lạ này là cháu nói tiếng ơn trên như vậy là một cái cũng là cái lạ rồi. Nhưng mà bác nói thật, đây là có vấn đề là anh liệu chữa bệnh đây là chữa bệnh năng lượng sinh học, nhưng bác đây là nó là kết hợp vấn đề tâm linh. Nhưng bây giờ mình không nói ra, mà trên thực tế là bác làm tư liệu này để cho chú quốc gia sau này đấy nhá. Cảm ơn cháu. Có thể cháu kể thêm bệnh tật của cháu, quá trình bị bệnh thế nào, cháu kể thêm cho nó rõ thêm. Con của con là Cao Đăng Khoa thì nay là cháu được 20 tháng. Thì từ tháng thứ 6 là vợ chồng con thấy là cháu nó bị lên mấy cái mẩn ở ngay cổ á. Thì vợ chồng con thấy lên ít thì con từng bị hâm, nhưng mà lên nhiều thì con lo quá và con đưa qua bên bệnh viện Gia Liễu. Thì bên đấy người ta chẩn đoán là bị viêm da mủ và cho thuốc uống và bôi một tuần. Đấy khám thì tụi con cho uống được 3 ngày và bôi thì cháu nó lại lên nhiều hơn nữa. Nhiều hơn nữa thì tụi con sợ quá, tụi con đưa qua Nhi đồng 1, đi qua Nhi đồng 2, Nhi đồng 2 không nhận, chuyển về Nhi đồng 1. Thì khi mà về Nhi đồng 1 như vậy là cháu nó bị bội nhiễm rồi, là bị toàn thân lở loét hết rồi, và sốt cao. Thì vào phòng cấp cứu nằm 5 ngày ở phòng cấp cứu và chích kháng sinh liều cao. Khi mà nằm ở bên đó thì được 2 tuần, nằm bên bệnh viện Nhi đồng 1 được 2 tuần thì cháu chỉ có nằm không đi lại được, không chơi được, bụng to và đi cầu nhiều để vì chích kháng sinh. Thì đến cái tháng cuối của Tết 2012 vừa rồi á, là vợ chồng con nằm bên đó được gần 3 tuần thì mới được xuất viện về. Khi mà về thì được thêm gần 10 ngày nữa thì lại bị lại, và tụi con lại trở lại Nhi đồng 1. Trở lại Nhi đồng 1 nằm tiếp thì đến 29 Tết mới về. Thì khi mà về như vậy thì cháu nó không hồi hẳn, mà nó chỉ bị ví dụ như là hết ở ngực thì lại lên ở lưng, hoặc là hết ở chân thì lại lên ở tay, lên ở đầu. Lúc nào cũng có cái người cháu vậy á. Thế là tụi con lên bệnh viện Gia Liễu lại. Sau khi mà Tết xong thì 3 tuần đầu tiên tụi con lên bệnh viện Gia Liễu lại á, thì bác sĩ chẩn đoán cũng là viêm da mủ. Thì uống thuốc cũng không khỏi nữa, tại vì tôi nghĩ là da thì chỉ có về Gia Liễu, nhưng mà tụi con lại chuyển về bên bệnh viện Việt Pháp.
khi bệnh viện Việt Pháp tìm bệnh cho cháu thì mất 2 tuần làm xét nghiệm vi sinh, làm xét nghiệm mổ, xét nghiệm mụn, xét nghiệm da. Ở bên Thái và bên Pháp xét nghiệm như vậy thì trong 2 tuần có kết quả. Thì trong 2 tuần đó thì tụi con điều trị, bác sĩ ở Đồng Nai là bác sĩ dược sĩ bán thuốc tây, nhưng mà bác ấy cho uống thuốc về cái dị ứng. Tại vì riêng cái phần của cháu nó bị dị ứng rất là nhiều, dị ứng về môi trường, dị ứng về quần áo, dị ứng về khí lạnh, rồi ăn uống cũng bị dị ứng, tắm cũng bị dị ứng. Nên khi mà cứ dị ứng như vậy là cháu nó đỏ người và bị bội nhiễm, thì bác ấy chỉ cho uống thuốc là chống dị ứng, nhưng mà cũng bao nhiêu bệnh viện và đến khi bạn cũng không tìm ra được cái bệnh đó là bệnh gì. Thì cho đến khi hết 2 tuần thì bên Việt Pháp có trả lời là bệnh này thì gọi là bệnh Fuchs, và người ta nghiên cứu thì chưa có thuốc nào đặc trị, và bên đó người ta nói là chỉ dùng được Paxson, tức là cái viên thuốc Paxson dùng như người cùi. Thì con cũng tìm hiểu qua viên thuốc này thì con không cho con uống. Thì vợ chồng con cũng chạy rất là nhiều nơi nhưng mà cũng không ăn thua. Thì khi mà về lại bên ngoài thì gặp bác sĩ Hiền là bác sĩ đông y, thì bác sĩ giới thiệu lên chỗ thầy Trần Phi Liệu, là thầy ở trên Sài Gòn này. Thì vợ chồng con thu xếp lên trên đây chữa cho cháu từ hôm 30 tháng 5 đến nay. Thì trong quá trình chữa thì con thấy là chữa ngày nào là giảm ở đấy. Thì các bác chữa buổi sáng, bác chữa buổi sáng thôi là thấy cái tay của cháu nó khô hẳn rồi, hoặc là cái máu bầm ở trong tay á, nó không có bầm lên nữa mà từ từ nó xẹp và biến mất. Hoặc là cái chỗ nào mà lên một củ rồi á thì nó khô lại và nó chắc ra vậy. Nó cứ làm một lần là con thấy đỡ một lần, làm một lần con thấy đỡ một lần. Cảm nhận ngay khi mà cái lúc mà mình làm vậy thì con thấy rất là tuyệt vời. Và đến ngày hôm nay là cũng là trên 10 ngày ấy, thì con thấy là cháu khỏi hẳn là hoàn toàn 100%. Một điều con thấy rất là kinh ngạc. Báo với cháu tin mừng là đúng là bệnh viện không thể chữa khỏi được, mà đến liệu này chữa bệnh bằng điều chỉnh năng lượng sinh học. Đấy, mà kết quả tôi thấy là tuyệt vời. Và bây giờ thì con khi mà hôm đầu tiên ấy con tới chỗ bác sĩ này chữa thì thầy Trần Huy Liệu á, thì con gặp một cái cô đó là cô ấy giáo sư tiến sĩ ở bên Nhi á, tức là 20 mấy năm kinh nghiệm. Thì cô cầm cái hồ sơ bệnh án, cô nói cháu là bị rối loạn hệ miễn dịch, hay còn gọi là tự miễn, nghĩa là nó tự tiết ra cái kháng khuẩn và nó ăn cái mô tế bào, và nó ăn từng lớp da, rồi nó biểu bì, rồi vô xương, hệ thần kinh và đến nội tạng. Thì cũng rất là nguy hiểm. Thì bác nói vậy thì con thấy là khi mà đưa cháu lên là nó ăn vô cái thứ hai, là nó ăn vô cái lớp biểu bì thứ hai rồi. Người cháu nó sưng phù rất là nhiều. Thì bác thầy Trần Duy Diệu đây là chữa cho con là có mấy ngày thôi mà đã giảm, và bây giờ là khỏi 100%. Hay quá ha. Cảm ơn có những thông tin cho kể lại rất là giúp ích. Đúng là đấy là vấn đề là khoa học tâm linh đấy. Xin cảm ơn cháu. Xin cảm ơn thầy.